Xin chào các bạn, Nguyễn Hương tiếp tục tập mới trong series Yêu thương chữa lành, cho những đoạn tư liệu quay lại những ca bệnh nan y được chữa khỏi bằng phương pháp mà y học hiện đại có thể chưa từng biết đến. Ngoài chữa lành bệnh tật, trong đó không ít ca bệnh còn được gọi là thách thức của nền y học hiện đại. Phương pháp còn mở ra cho chúng ta một góc nhìn mới về căn nguyên gây bệnh, về sức mạnh của tình yêu thương, sự thay đổi về nhận thức và lối sống mà chúng tôi thường gọi là chuyển tâm khỏi bệnh. Trong video này, chúng ta cùng nhau đến với gia đình của chị Hà, anh Thái và bé Sóc. Khi con mới ra đời, con phát triển bình thường. Khi con 3 tới 4 tháng, ba mẹ quan sát thấy con có những dấu hiệu phát triển chậm so với độ tuổi và cho con đi thăm khám tại các viện lớn. Con được bác sĩ chẩn đoán là chậm phát triển tâm thần vận động và phác đồ điều trị chính là vật lý trị liệu. Sau khi biết tới thầy và học trò của thầy và được hỗ trợ tích cực, bé Sóc đã có những tiến triển không ngờ tới. Xin mời các bạn cùng lắng nghe lời tâm sự về quá trình phát triển của bé Sóc trong video này nhé. Trong thai kỳ thì vợ chồng em rất là cẩn thận, đi kiểm tra siêu âm rồi các loại xét nghiệm. Gọi chung là hiện đại nhất là có. Thời gian 3 tháng đầu bạn ấy cũng bình thường, vẫn vui vẻ, vẫn nhìn theo đồ chơi, cười nói. Nhưng sau đấy là càng lớn lên là cái độ thờ ơ và cái độ mềm, cứng cáp là nó không có, là nó rất mềm ạ. Vì lúc đấy bạn cũng rất là bụng bẫm chị ạ, bạn ấy mập mạp lắm, thì cứ nghĩ là những bạn mập thì có thể là bạn lẫy lật chậm hơn một tí, không sao cả. Nhưng mà khi mà mình càng chờ thời gian càng dài ra thì mình càng thấy lo lắng, và nhất là cái mình có cái cảm nhận của bố mẹ là cái giao tiếp của bạn ấy có vấn đề, cái là mình biết là chắc chắn là em ấy là đang gặp vấn đề. Thì bắt đầu nhà em cho đi khám ở dưới Viện Nhi Trung ương và chụp thì trong não bạn ấy có tổn thương nhẹ một số vấn đề. Thế thì bác sĩ cũng chỉ kết luận là chung là bạn ấy là chậm phát triển tâm thần vận động, tức là cả về tâm thần và cả về nhận thức là bạn ấy đang chậm, không được phát triển như trẻ bình thường. Thì khi mà em hỏi về giải pháp rồi có thuốc gì hay là có thể phẫu thuật hay là có thể gì, thì hiện tại là chưa có cái phương pháp nào ngoài việc là mình kiên trì đi vật lý trị liệu. Nhà em theo đuổi cho bạn đến tầm 18 tháng thì khi mà mình tập luyện như thế về cái phần vật chất bên ngoài ấy, thì là bạn cũng có tiến triển, nhưng mà với tốc độ thì nó cũng không được như mình mong muốn. Nói chung ngày nào cũng cảm thấy là buồn và không biết là cứ như thế này đến bao giờ chị ạ. Thì lúc đấy thì may mắn là được gặp một người quen, họ có giới thiệu với em và em gặp được chị Yến là đệ tử của thầy, thì đã kết nối lên để gặp được thầy. Thì sau đấy là hai vợ chồng lên gặp thầy, thì thầy cũng có bảo hai vợ chồng là ở lại đây một vài ngày. Thì khi mà chữa bệnh thì thầy cũng không thu tiền, không dùng thuốc, nói chung là không làm gì cả. Thì em thấy rất là kỳ lạ, lúc đầu em cũng thấy rất là kỳ lạ và em cảm thấy là khó hiểu, khó tin. Tại vì sao lại có thể chữa được căn bệnh mà lại không cần dùng thuốc, không cần làm gì hết. Phải nói là không tin thì không đúng, nhưng mà gọi là nửa tin nửa ngờ, và rất là gọi là phải dùng từ đúng là từ hoang mang đấy. Bởi vì phương pháp chữa bệnh trước lúc em đây em biết là cũng không dùng thuốc, không tiếp xúc, thì thực sự mình nghe thấy mình rất là hoang mang, nhưng mà cũng một phần bên nữa là mình tò mò, và nên là mình cứ quyết tâm lên đây. Nhưng mà khi mà được một tuần trôi qua thì em cảm thấy là cái sự thay đổi của em bé, cái mà em nhìn thấy rõ nhất ấy là em thấy em bé, cái giao tiếp của em bé rất là thay đổi. Trước đấy là không, rất là thờ ơ, không gọi, không nhìn, không thưa. Nhưng mà sau khi lên đến đây ấy, thì tự dưng bạn ấy bật ra những cái âm thanh và bạn ấy hét, bạn ấy bật ra được những từ EA rất là nhiều và tần suất rất là lớn. Khi bố mẹ nói chuyện thì ánh mắt rất tập trung nhìn thẳng vào mặt bố mẹ để mà trò chuyện. Thế còn về thể chất thì thấy cổ cứng lên và bạn có thể ngồi chống bừa được thời gian cũng lâu. Sau khi mà thấy cái kết quả rõ ràng nhất là về cái tương tác của con mình đấy, thì
Thì thực sự thì em cũng đã tin và tin. Bố đang nói chuyện nhá. Bố không nói chuyện với con đâu nhá. Con nói chưa? 2 tuần bé lên đây là đã có kết quả tốt, gọi là không thể tin được. Em tin ba. Đấy. Bố biết rồi. Ba gọi hôm nay có thương à? Sắp ơi, bố gọi Sắp ơi. Dạ đi. Dạ đi. Dạ rồi được. Dạ đấy, cháu dạ đấy, cháu mới phản xạ như dạ đấy. Bé giao tiếp tương tác với cả bố mẹ rất là rõ ràng, và đặc biệt giao tiếp bằng ánh mắt với cả bằng lời nói. Và khi mà nhìn thấy ánh mắt của con mà chú ý vào mắt mình, nhìn thẳng mắt mình và nói chuyện với mình, nói AI với mình, thì thực sự là đối với người khác là điều bình thường, đối với em rất là vui và hạnh phúc khi mà con giao tiếp với ánh mắt với mình. Và mỗi khi AI với bố và muốn không muốn, tin hay không tin để không cần nữa, mà chúng ta phải hành động. Và những cái thứ mà thầy đang làm là để có thật hết không? Chứ mày không tin tao như con mày có thật, mày phải tin. Mày hiểu chưa? Thì các lĩnh vực khác cũng thế. Mày hiểu nào? Và mình nhớ rằng đất nước chúng ta là một dân tộc có nền tảng ấy tốt nhất thế giới này. Và cái nền tảng ấy đó quyết định sự phát triển của tất cả cây cỏ. Một cây lúa ở Nhật đi, một cây chửi suốt này, một cây yêu thương suốt này, 2 kết quả khác nhau. Họ chứng minh điều là gì? Cây cỏ cũng mang tình yêu và cũng có linh hồn. Ý muốn thể muốn nói cái đó. Em hiểu ra rằng là có những cái tác nhân đấy nó có ở trên cái trái đất này và nó ảnh hưởng đến con người như thế. Em cũng lúc đầu em cũng thấy rất là kỳ lạ và khó hiểu và không biết là có tin được không. Nhưng sau khi 2 tuần em cho em bé ở đây thì em đã cảm nhận được sự thay đổi rõ rệt, và em cảm thấy là có một niềm tin mãnh liệt với thầy. Vì đúng là như thầy nói là không cần gì tin gì thầy hết cả, chỉ cần nhìn thấy con mày thay đổi thì là đấy là mày nhìn thấy như thế là mày tin vào thầy có cái khả năng chữa bệnh như vậy. Thì vợ chồng chúng em khi con mà mắc bệnh như thế thì rất là buồn, và nói chung là cảm thấy lúc nào cũng cảm thấy rất là có một cái gánh nặng gì đấy mà mình cảm thấy rất là khó nói. Nhưng mà khi mà em gặp được thầy thì em cảm thấy như kiểu là em gặp được một người giúp con em sống lại một lần nữa. Em cảm thấy là khi mà nhìn em bé tiến triển với tốc độ nhanh hơn mà mình nghĩ thì em cũng bảo suốt là mình như kiểu gặp một vị tiên để giúp cho vợ chồng chúng em và em bé. Thầy cũng không yêu cầu gì nhiều, chỉ cần là gia đình phải sống có đạo đức từ bố mẹ, và từ đấy là dạy con sống trở thành một người tốt, có ích cho xã hội, sống phải có đạo đức. Thì đến đây thì ngoài cái việc chữa bệnh nữa thì một điều quan trọng mà em thấy là thầy và mọi người ở đây thì môi trường như là đi chữa bệnh là môi trường như một gia đình, và rất là ấm áp và gần gũi, mọi người rất là gần gũi và cùng nhau để động viên nhau, và cùng nhau động viên nhau, chia sẻ nhau để vượt qua khó khăn. Và như thầy luôn và mọi người nhấn mạnh là luôn phải là rút ra là luôn phải là người sống có đạo đức và sống có ý nghĩa, sống tốt cho xã hội. Và đấy là một điều mà em học được rất nhiều khi mà trong khoảng thời gian mình ở đây. Và mọi người luôn nhấn mạnh là luật nhân quả luôn có thật, gieo nhân nào được vào đấy. Thì muốn để cho cuộc sống nó nhẹ nhàng các thứ thì
sau khi khỏi bệnh thì mình cũng phải luôn là một người tốt, sống tốt cho xã hội, sống cống hiến cho xã hội. Vâng, thì đây là một điều mà thực sự như là em cũng không thể lường được khi mình đến đây mà mình có thể là tiếp nhận và mình đón nhận được nhiều kết quả và những cái nhận thức của mình nó cũng thay đổi nhiều như thế. Khi mà em lên đây thì em cũng được gặp những bệnh nhân khác, và khi mà các bệnh nhân khác cũng được chữa những căn bệnh mà họ cũng không thể tin được, thì em cũng thấy vui, và em cũng thấy là em lại càng thêm có những niềm tin là có thầy có thể chữa bệnh bằng gì nhỉ? Thầy có thể có một cái phương pháp chữa bệnh rất là đặc biệt như thế. Vâng ạ. Vượt qua những tầm hiểu biết của con người mình. Các bạn vừa lắng nghe tâm sự của chị Hà, anh Thái về điều kỳ diệu đến với gia đình anh chị. Thông qua câu chuyện này, chúng tôi mong muốn đem lại cho các bạn một góc nhìn mới về bệnh tật mà chẳng may chúng ta mắc phải trong cuộc sống. Mặc dù chưa phải là đại trà, nhưng hiệu quả đem đến cho người bệnh đã mở ra cho chúng ta nhiều câu hỏi. Các bạn có suy nghĩ gì về trường hợp này? Chúng tôi hầu mong các nhà khoa học, y học, nhân chủng học có thể đưa ra nhận định và sớm nghiên cứu một phương pháp phục hồi mới cho con người ở tương lai. Và bây giờ, xin mời các bạn có thể bình luận ở bên dưới video này nhé. Nếu thấy hữu ích, hãy bấm nút like, subscribe kênh Bông Xanh Yêu Thương và chia sẻ video này. Các bạn có thể liên hệ với kênh Bông Xanh Yêu Thương thông qua email bongxanhiyeuthương@gmail.com. Xin cảm ơn.